không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bên. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ.
gần 100 năm suốt cuộc đời. Mừng mẹ vẫn khỏe, vẫn tươi vui. Chỉ qua giờ phút mẹ lâm bệnh, mẹ đã mau chân biến cuộc đời. Con tưởng mẹ chưa đến mệnh nào, đời người xem tựa giấc chiêm bao. Mẹ ơi, mẹ đã không còn nữa, để lại cháu con phút nghẹn ngào. Nhớ mẹ, nhớ lại những năm xưa, như tuổi thanh xuân mới độ nào. Mẹ dạy chúng con cùng con cháu, tưởng chừng năm tháng chẳng là bao. Nhớ lại trong mẹ bao kỷ niệm, lúc ngồi đọc sách dòng êm êm, lúc đương tờ báo nheo đôi mắt, lúc đời trăng lên ngồi trước thềm. Còn đâu tâm sự nữa mẹ ơi, vĩnh biệt chúng con có mấy lời. Ngót 100 năm tình huyết thống, lòng đầy thương nhớ biết bao nhiêu. Từ nay con biết tìm đâu thấy, chỉ thấy hương bay nến ảnh thờ. Kể hết sau đây lời thắm thiết, chân thành con viết khóc trong thơ. Thank you.
sinh tá thôi tiên. Tận tình chăm sóc và cứu chữa, nhưng do
tuổi cao kiệt sức cùng các chút hơi thở cuối cùng vào hồi 19:30 ngày 16/8/2018, tức là ngày 16/7 Mậu Tuất, hưởng thọ 91 tuổi. Trước giờ phút cao thương này, được sự ưu ái của các cụ các ông trong chi một phái ai đêm mai có hương hoa lươn xiến đến để thăm viếng cùng mong chúng tôi, thay mặt cho gia đình xin được cảm ơn các cụ, mời các cụ công về chiếu lên ăn chầu uống nước chia buồn mặn cho cùng gia đình và thực hiện nhiệm vụ của mình. Xin kính mời. Chưa kịp đền đáp được gì thì mẹ đã nhẹ nhàng ra đi. Núi ơi núi cao chi vời vợi, sông ơi sông sâu chi vời vợi, công ơn mẹ còn cao vời hơn núi sông kia. Gió lặng một chiều mẹ tôi ra đi, mẹ về nơi cõi xa, nơi ấy có màu trắng tinh khôi, nơi ấy có màu đen thanh khiết, mẹ buông lơi đôi gánh nặng bao năm tháng đã nặng quằn thân. Mẹ tôi là dòng suối mát giờ đâu còn nữa,
giặc. Mẹ ở nơi nào? Mẹ con chưa kịp đền đáp được gì thì mẹ đã nhẹ nhàng ra đi. Núi ơi, núi cao chi vời vợi, sông ơi, sông sâu chi vời vợi. Công ơn mẹ hiền còn cao vời hơn núi sông kia. Gió lặng một chiều mẹ tôi ra đi, mẹ về nơi cõi xa. Nơi ấy có màu trắng tinh khôi, nơi ấy có màu đen thanh khiết. Mẹ buông lơi đôi cánh, bao năm tháng đã lặng thầm. Còn đâu lời mẹ than trách, mong đàn con thơ được khôn lớn bằng người. Tìm đâu lời ru hời em mãi, trong vòng tay thơm mẹ nâng đỡ một đời. Mẹ ơi, lòng con quá hắt chiều nay. Nào em cùng yêu thương nhau nhé, này anh chị ơi xin gắn bó. Mẹ xa khuất xa khuất đến cho con xin kính dâng người. Mẹ năm tháng thương nhớ bên đời xin kính dâng người. Mẹ nhận nhiệm kỳ này, chúng tôi cử một đoàn đại biểu thay mặt cho 75 hội viên trong câu lạc bộ có nén hương thơm, có vòng hoa đỏ, ngân xuyến đến để thăm viếng gương hồn cụ và chia buồn với gia đình. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu đồng chí Dương Quang Lịch, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh thị trấn Yên Lạc vào dân hương. Làm kính kế giỏi, phụ phong chúng tôi, phụ phạm thị thần là thân nhân của gia đình chúng tôi. Do tuổi cao sức yếu, mặc dù đã được con cháu của cụ nội ngoại chăm sóc nuôi dưỡng tận tình, nhưng do tuổi cao kiệt sức, cụ đã chút hơi thở cuối cùng vào hồi 9:30 ngày 16/8/2018. Tức là ngày 16/7/1 hưởng thọ 91 tuổi. Giờ phút đau thương này được sự quan tâm của các ông Hội Cựu chiến binh làm kinh tế giỏi thì chẳng như nào có hương lễ đến để thăm viếng hương hồn của con chúng tôi. Thay mặt cho gia đình hiếu tử xin được cảm ơn các ông. Mời các ông đại diện hiếu tử. Kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể anh em về dự buổi lễ tang hôm nay. Hôm nay gia đình cho biết
Phu, Phạm Thị Tần là dâu cao niên, thượng thọ trong họ. Vì tuổi cao, sức yếu, cụ già lâm bệnh, được gia đình và con cháu có thể chữa, nhưng chữa được bệnh chứ không chữa được bệnh. Cụ già bách tuế quy tiên, hôm nay đoàn đại biểu của họ đến có hương hoa, văn chương và ngân xuyến thăm viếng cụ, đồng thời chia buồn cùng gia đình. Sau đây tôi xin kính mời hai ông lên sân xuống.
đang trù, kính thưa ban lễ tang và kính thưa toàn thể nhân dân, nhận được tin gia đình cho biết cụ Phạm Thị Tần sau một thời gian lâu bệnh đã được anh em có cháu bên về nội ngoại tận tình quan tâm chăm sóc, cùng các y bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do tuổi cao sức yếu quan trọng đã chút cơ sở cuối cùng vào hồi 9:30 ngày 16/8/2018 là ngày mùng 6 mậu tuất, thường thọ 91 tuổi, nhận được chúc mừng hôm nay toàn thể anh em chúc cháu là câu lạc bộ bóng truyền nơi làng văn hóa Hương Đông, nơi hai con trai phụ là anh Phùng Tam Bảo và anh Phùng Tứ Hạnh đang sinh hoạt. Tôi xin giới thiệu ông Hòa vào sân hương. Thank you.
quyền. Thôi, lấy là từ nay, cùng miễn người bán phát danh thương, đã vĩnh biệt ở trần gia đình, mất một người thân, hàng xóm mất một người và sợ đèn tối lửa, thật là một sự đau buồn vô hạn. Thưa gia đình tăng chủ, đây cũng là lượt luân hồi của vũ trụ, có sinh có tử, sinh có hạn, tử bất kỳ. Chúng tôi hồi thiện tâm tới đây nghiêm trang từ trước những ràng buộc và chưa buồn cùng các quyền anh như tấm lòng của hội đã bày tỏ trước những ràng buộc, đồng lòng cầu cho hội được vãng sinh. Thank you.
gia đình tân chủ. Hôm nay hội học sinh và phong tư là vô cùng xúc động, thương tiếc được tin cụ Phạm Thị Tần là mẹ của hội học sinh và phong tư vì tuổi cao sức yếu đã qua đời. Toàn thể tập thể lớp của chúng tôi có vòng hoa và hương vào để tiễn dâng đưa hồn cụ. Sau đây tôi xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Giáp và ông Vũ Văn Phượng vào dâng hoa xin trân trọng kính mời.
xưa và mình kể các vị khách có mặt trong buổi tang lễ hôm nay. Họ có cháu Đậu Cửu Vấn, chúng tôi có ông bà Hoa Hồng là con trai của cụ Vong là thành viên trong họ. Chúng tôi vô cùng thân thiết nhận được tin cụ do tuổi cao quan trọng cùng với tình trạng và nhận được tin vui này và thể hỏi với tôi có lắm yêu thương đến trước hết để kính mến cụ và tỏ lời chia buồn sâu sắc cùng với gia đình. Sau đây tôi xin trân trọng giới thiệu ông Vấn, chúng ta luôn xin trân trọng kính mời. Gia đình cho biết bộ phạm tây
là một thành viên cao niên trong chi hội. Qua một thời gian lâm bệnh tuổi già, cụ đã được gia đình tận tâm chăm sóc. Song vì tuổi cao sức yếu, cụ không qua khỏi, đã từ trần vào hồi 9:30 ngày 16 tháng 8 năm 2018, tức là ngày 16 tháng 7 năm Mậu Tuất, cụ hưởng thọ 91 tuổi. Toàn thể cán bộ và hội viên hội người cao tuổi khu phố 1 thôn Đông chúng tôi có hương hoa, ngân xuyến và văn chương đến thăm và chia buồn sâu sắc cùng gia đình cụ. Nếu rằng cụ vong ơi, cụ vong ơi, hè qua thu đã tới rồi, vu lan báo hiếu vong đời tới nơi, phúc vàng đua nở khắp nơi, tiết thu mát mẻ cho đời thành hơi. 91 xuân cụ vong ơi, gian lao khó nhọc đầy vơi đã từng, duyên trời hai cụ trùng phùng, xe tơ kết ấp ra chung một nhà, cuộc sống sản xuất tăng ra, rét đông nắng hạ trải qua thăng trầm, quảng chi nắng rãi mưa dầm, gian lao vất vả thăng trầm cũng qua, đường đời cứ thấy thoáng qua, sáu trai ba gái phúc là tổ tiên, gia đình hạnh phúc bình yên, con ngoan hiếu thảo dưới trên thuận hòa, miệng hiền hòa gái lớn xây dựng cũng là môn đăng, dâu hiền dễ thảo nên căng, hạnh phúc hai cụ gì bằng từ đây, những năm cũng tháng bấy trời vui cùng con cháu tháng ngày trôi qua, mấy người ai biết gần xa, cụ ông sớm vội rời xa cõi trần, con thương cháu nhớ muôn phần, cụ bà não ruột lẻ thân quạnh nhà. Từ ngày ông đã đi xa, dạy con khuyên cháu điều hay ở đời, tử sinh đã sống ở đời, hôm nay cụ lại vội rời trần luân. Năm nay cụ 91 xuân, mong sao cụ được tới tuần bách niên, phải chăng số phận tại thiên, hôm nay cụ đã quy tiên tuổi già, chia tay trước lúc đi xa, tuần hương hồi thấp đậm đà nhân văn, trình hồi đậm cả trang văn, cụ đi hối tới tiếp thăm hiền, tiếp thăm hội hiền, cụ là lão hội cao niên, thăm nở đoàn kết dưới trên thuận hòa, sáng mai cụ đã đi xa, cao tuổi khu một cụ đã vắng tên, trước hương hồn tuần hương hồn thắt, thắt tuần hương chúc đất ngàn thu, chào vĩnh biệt. Thành tâm đóng góp tiền đò nhà Phật để giúp cô đi tranh chùa cho được siêu sinh tịnh độ, đầu năm chi giữa lần năm chi cuối thì cụ về phù độ trì cho con cháu trên đời, cầu ngày đất này cầu lộc đắc lộc, cầu bình an vạn sự bình an. Cháu ơi Thính Bình, cháu Hoàng Thành để giúp con đi chơi chùa. Bà Tước là chị dâu để ốm không lên được thì cũng đóng góp tiền đò giúp em đi chơi. Oh,
Thank you.
mẹ đôi đêm hôm nay đây cũng là đêm cuối cùng. Mẹ ơi, đêm cuối cùng trước buổi đi tắt. Mẹ ơi, đêm hôm nay các con các cháu của mẹ đang tìm tìm. Ôi mẹ ơi, các con các cháu của mẹ con đang tìm tìm quê trước sân nhà. Ôi mẹ ơi, các con này gọi ba hòn chín bia. Đêm nay các con cùng cháu trưởng gọi ba hồn chín miếng. Mẹ ơi, mẹ ở nơi nào? Mẹ ơi, mẹ về, mẹ lại lắm hiền. Mẹ ơi, bữa cơm đêm nay đây là bữa cơm tao cùng. Ôi, bữa cơm tao cùng. Mẹ ơi, bữa cơm tao cùng trước buổi mẹ phải đi tăng. Bước vào thăm viếng lớp quần lưng lên.
lòng mẹ bao la. Các cụ đại văn vâng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Mặc dù đã được gia đình con cháu con tận tình chăm sóc, song chưa tuổi cao thì không có họ. Lời bao một tiếng này đảng chính quyền và toàn thể nhân dân không phố được đâu tập trung tại đây. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả đời su, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời xuống như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đôi giời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao với con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu toàn thể cán bộ và nhân dân khu phố vẫn chân bước đi. Con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, được sự quan tâm của cán bộ và nhân dân khu phố Mường Đông tới cố hương lễ để làm lễ phủ mong chúng tôi và làm nhiệm vụ an cư tử tán. Thay mặt cho ban tổ chức và gia đình hiếu của con mới hiểu thế nào là đêm tối. Cảm ơn tất cả cán bộ và nhân dân khu phố Mường Đông. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Cùng ông chúng tôi ra đến nơi an nghỉ cuối cùng, được phần bồi yên mã đẹp. Thay mặt cho ban tổ chức và gia đình hiếu thủ, xin được trân trọng kính mời tất cả cán bộ và nhân dân khu phố Mường Đông về trại giam nhất để gia đình chúng tôi được đón tiếp. Mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời, quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đôi giời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao với con yêu của mẹ. Không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông chứa bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bến. Hương nhớ cụ cỏ cây xào xạc, cá xôn mặt nước chiều tà. Cụ ơi, dù có phải lên tận trời cao hay xuống cùng đáy biển để lấy thuốc cứu người sống lại, thì chúng con vẫn không ngần ngại hiểm nguy. Nhưng than ôi, sinh có hạn, tử bất kỳ, trên đời này ai mà cưỡng được mệnh trời, chỉ trách thay tạo hóa xoay vần, tử thần nghiệt ngã. Những nén hương thơm lần lượt được dâng lên cung kính, gửi khói hương bay cho hồn người chứng giám tấm lòng gia tộc cháu con. Đến với lễ tang cụ hôm nay bằng cả tấm lòng, đội trống đội kèn tiễn biệt người trong giây phút thiêng liêng và trang trọng. Tiếng trống tiếng kèn nghe vang vọng một vùng quê, tiết tấu nhạc buồn mà chan hòa cởi mở. Đó thực sự là đoàn kết, bản hợp xướng của đồng quê vang trong khoảnh khắc. Nỗi tiếc thương này lắng đọng,
sâu xa. Trong giờ phút tống trung thiêng liêng này, mọi người đã có mặt đông đủ. Lễ hành tang và an táng cụ lung linh bóng nước im chờ, in cả đoàn người theo bước hành tang. Tiếng trống phách, tiếng kèn quyện vào nhau như bản hợp xướng trầm hùng một vùng quê dạo dực con tim, rung động lòng người. Đầu đoàn đưa tang là cờ đúng trước đang tung bay rộng cả trời xanh, vòng hoa nối tiếp vòng hoa, tình câu nghĩa nặng gần cùng thành, vòng hoa lực rỡ đồng cung trải dài như sóng nhấp nhô nắng vàng, sống vinh hạnh chết vẻ vang, người đi thanh thản suối vàng nâng du. Chân con chậm chậm như níu lại thời gian, nước mắt tuôn trào theo mỗi bước chân. Trong đoàn người tiễn đưa cụ về nơi an nghỉ cuối cùng hôm nay, có đông đủ bà con, anh em cô bác, dân làng, tình liên gia, thông gia, bạn bè bằng hữu gần xa. Đoàn người đi nghiêng nghiêng, đoàn người cao vời vợi, như đang đi lên trời đưa người về cõi Phật. Đoàn đưa tang thật dài, người đông như vô tận, linh cữu đi chậm chậm, mặt trời nắng chói chang, mồ hôi hòa nước mắt, nghĩa ân tình lắng sâu, khiêng vác lắng đội đầu, tình người làm dịu mát. Ơi đồng nội quê hương,
trải chín nắng mười sương trong dãi dầu khuya sớm. Đó là tình ruột già, đó là tình đồng chí, đó là tình quê hương. Trong giây phút đau thương nặng nề này, con cháu muốn níu giữ cố quan tài từ từ đi xuống biển. Thiên thu vĩnh biệt là đây. Ơi trời cao lồng lộng, ơi đất dày thẳm sâu. Sống nhờ đất, chết lại về với đất. Bởi có tình người làm ăn chân thật, ông cha ta đã dày công nuôi đất. Đất tốt tươi, đất lại nuôi người. Đúng là người với đất là bạn đời muôn thuở. Và đất nước này cũng trải bao cuộc thăng trầm lịch sử. Ta nhớ ơn người muôn thuở, đất nước ơi. Đây nắm đất quê nhà, con cháu đắp nên phần mộ. Chúc người yên giấc mộng say, nghìn thu thơm thảo đất này quê hương. Ôi cái chết đã gieo mầm sự sống, người hóa thân vào đất quê hương. Cho hoa trái bốn mùa hương thơm vị ngọt, cho đồng quê bát ngát mùa vàng.